Minh sẽ kiếm cho mẹ số 1. Kiếm mẹ số 1 nè. Số 1. Số 1. Đây, số 1. Mình chọn lại. Rồi, bây giờ mình kiếm số 2. Kiếm mình số 2. 2. Giỏi. Rồi, kiếm cho mẹ số 3. Số 3. Số 3 đâu con? Không biết nó vẽ. Số 3. Kiếm mẹ số 3 đi con. Kiếm mình số 3. Kiếm mình số 3 nè. Không, cái này số 13. Không có. Chị đi tay em. Mẹ không có 13. Số 3 thôi. Ơi, số 21. Phải cho hơi nhiều đáng lẽ là 20. Số 22. Số 22. 21. 22 đâu? 22 đâu?
Giải vậy ta. Mười. 24 đâu ta? 24 25. 26. Con tập trung vô những số mà không có quanh vòng tròn đó. 26. Hai mấy đó? Hai mấy? 27. 27. 18. Những số không có trong vòng tròn. Những số không có trong vòng tròn. 28. 29. Gì đây? Gì đây con? 30. Giỏi. Này là một. Nè, tập trung những số không có trong vòng tròn nha. 22. Đúng rồi. 23. Tập trung nè, những số không có trong vòng tròn. 34. 34. 25. Chỉ còn vài số không có trong vòng tròn thôi. Con kiếm những số không có trong vòng tròn đó. 36. 36 không? 36 đâu con? 38 mình chỉ còn có 3 số không có trong vòng tròn thôi. 38. 38. Bên đây 38. 39. Hey. Còn một cái vòng tròn là 40. 40. 40 đâu con? Tập trung nhìn. Giỏi. Bài tập đầu tiên mà 40 số cũng hơi nhiều.